Mùa hè, những bông hoa bằng lăng thi nhau nở rộ, khoe sắc tím dịu dàng, cánh hoa mỏng manh, mềm mại như lụa. Khi hoa bung nở cũng là lúc toàn bộ cây được bao phủ trong sắc tím rực rỡ, nổi bật dưới bầu trời xanh thẳm. Hoa bằng lăng cũng được gọi là hoa học trò bởi màu hoa rất giống màu mực tím và cũng bởi vì hoa nở đúng vào mùa thi. We'll be right back.
We'll be right back.